Xin chào, chào mừng các bạn đã quay trở lại với Sừng 11. Trong làm mộc thì cưa chắc chắn là công cụ quan trọng nhất, và trong số các loại cưa thì cưa bàn là tiện lợi nhất. Tuy nhiên vì hạn chế về diện tích nên mình vẫn hay sử dụng cưa đĩa, một loại cưa rất phổ biến và linh hoạt. Hôm nay hãy cùng mình biến chiếc cưa đĩa này thành cưa bàn nhé. Bắt đầu thôi nào. Mặc dù cưa đĩa rất phổ biến và linh hoạt, nhưng nó cũng có nhược điểm chính là rất khó để cắt các miếng gỗ nhỏ, cũng như là có độ sai lệch cao. Nếu muốn cắt chính xác thì lại phải điều chỉnh khá mất thời gian. Vì vậy hôm nay mình sẽ làm một cái cữ cho máy cưa để có thể cắt gỗ một cách chính xác và tiện lợi. Ban đầu mình dự định cho máy cưa trượt trên 2 thanh sắt chữ V. Tuy nhiên dù bề mặt sắt được hoàn thiện khá tốt thì vẫn đôi chỗ bị vướng màu sắt thừa rất nhỏ, sẽ bị vướng vào máy cưa. Vì vậy mình sẽ đắp 2 thanh gỗ mỏng lên trên thanh sắt. Chiều cao của hai đầu cữ cũng phải được tính toán cẩn thận, sao cho khi hạ lưỡi cưa xuống sâu nhất là vừa đủ để cắt vào phần đế. Điều này sẽ tạo ra không gian tối đa để có thể cắt các miếng gỗ dày. Gắn 2 thanh trượt lên cữ. Tiếp theo sẽ hạ lưỡi cưa xuống sâu nhất để cắt lấy dấu trên phần đế. Giờ là công đoạn quan trọng nhất. Cần phải đảm bảo thanh giữ gỗ vuông góc với dấu cắt, để các miếng gỗ khi cắt ra sẽ vuông vức. Thành quả rất tuyệt vời. Mình có gắn thêm một thanh gỗ chéo 45 độ để có thể sử dụng khi cần. Cuối cùng mình gắn thêm một chiếc kẹp gỗ dạng sập thẳng để giữ gỗ chắc hơn khi cắt. Vậy là mình đã hoàn thành một cái cữ cắt gỗ dù khá đơn giản nhưng lại rất hiệu quả rồi. Đây là video mở đầu trong series mini project. Sắp tới sẽ có rất nhiều nội dung về tân trang nhà cửa, các mini project cũng như các mẹo vặt trong cuộc sống. Mọi người hãy cùng đón xem nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.